船岡です。臨時快速電車の福島行きです。次は小河原に停まります。めちゃ盛りすぎてやったけど。猫はなんか性格があるので、なんかなんとなく感情がありそうな気がするじゃない。何も気にしてない。次は大河原です。お客様にご案内いたします。ただいまお花見の時期に合わせて速度を下げて運転しております。進行方向右手側ご覧ください。河川敷に一目千本桜がご覧いただけます。どうぞご覧ください。枝が凍れてるじゃないですか。一緒に行った先輩がいるって気づいたんですけど、根っこより下に枝があるんですよ。Đây có phải là sát đây đâu em. Đi bộ không ạ? Em thấy ở đây em được ngắm thế này được không? Từ đây em nó chả nhau. Đi xuống cái đường kia thì sau đây chị này mỗi ngày cắm hai trên rừng hoa vàng đó. Đấy, đây này ở đây có gió nó rơi kìa. Tô đây mình trồng đó. Kia là hoa rơi. Đây là có cái hoa hồng này. Anh chợ từ đó Hay một thế mà trường mình bạn bè đang những hoa thì
まもなく大河原です。お出口右側です。お降りのお客様、お忘れ物なさいませんようお気をつけください。大河原の次は白石に停まります。Ở bên trái, bên tay phải. Đi ở bên tay phải trái. Đi thẳng bên trái. Kéo đây hả? Còn nước khách. Lúc này mà còn đèn, mình làm cái chuột kéo.